Xin kính chào và cảm ơn quý vị đang theo dõi bản tin thời sự lúc 12 giờ của Đài Truyền hình Việt Nam. Kính thưa quý vị, vào sáng nay, trước khi họp phiên chủ bị Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng, đoàn lãnh đạo Đảng, Nhà nước và các đại biểu tham dự đại hội đã vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh, người sáng lập và rèn luyện Đảng ta, lãnh tụ vĩ đại của Đảng và dân tộc Việt Nam. Dự lễ viếng có Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn, các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng cùng hơn 1.500 đại biểu dự Đại hội 13. Trong giờ phút thiêng liêng, các đại biểu bày tỏ lòng biết ơn vô hạn đối với lãnh tụ kính yêu của dân tộc Việt Nam, người thầy vĩ đại của cách mạng Việt Nam, anh hùng giải phóng dân tộc, danh nhân văn hóa thế giới, người đã hiến dâng cả cuộc đời mình vì độc lập, tự do của Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân. Người đã đặt nền tảng tư tưởng cho sự nghiệp cách mạng của Đảng, đưa đất nước vững bước trên con đường đổi mới, tiến lên chủ nghĩa xã hội. Thành kính tưởng nhớ Chủ tịch Hồ Chí Minh, các đại biểu nguyện một lòng đi theo con đường người đã vạch ra, quyết tâm xây dựng, chỉnh đốn Đảng và hệ thống chính trị trong sạch, vững mạnh, khơi dậy khát vọng phát triển đất nước, phát huy ý chí, sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc, kết hợp với sức mạnh thời đại, đẩy mạnh toàn diện, đồng bộ công cuộc đổi mới, xây dựng và bảo vệ vững chắc Tổ quốc, giữ vững môi trường hòa bình, ổn định, phấn đấu đến giữa thế kỷ 21, nước ta trở thành nước phát triển theo định hướng xã hội chủ nghĩa. Tiếp đó, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn, các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, các đồng chí trưởng đoàn đại biểu dự Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng đã đặt hoa và dâng hương tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ, tưởng nhớ những người con ưu tú của dân tộc đã anh dũng hy sinh vì độc lập, tự do của Tổ quốc. Sáng nay tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia, Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng đã họp phiên chủ bị, tiến hành các công việc quan trọng để chuẩn bị cho các hoạt động chính thức của đại hội diễn ra vào ngày mai. Phản ánh của phóng viên Quang Anh tại đại hội. Xin kính chào quý vị và các bạn. 5 năm một lần thì Đảng ta tiến hành Đại hội Đảng toàn quốc, và Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13 là sự kiện chính trị quan trọng nhất trong năm 2021 và còn là dấu mốc rất quan trọng trong quá trình phát triển của Đảng và đất nước trong giai đoạn tới. Để chuẩn bị tốt cho Đại hội 13 của Đảng, các công tác như lễ tân, hậu cần, an ninh, thông tin liên lạc đã được quan tâm chỉ đạo rất sát sao. Cùng với công tác an ninh được đẩy mạnh, đảm bảo cho đại hội diễn ra tuyệt đối an toàn, thì một yếu tố rất quan trọng đó là phòng chống dịch Covid-19 đã được chú ý tới. Và cho tới thời điểm này thì mọi phương án như kiểm soát dịch bệnh trước, trong và thậm chí sau đại hội đều được tính đến. Theo dự kiến, tham dự đại hội có gần 1.600 đại biểu, đại diện cho khoảng 5,2 triệu đảng viên trên cả nước. Số đại biểu dự đại hội lần này tăng hơn khoảng 80 người so với đại hội 12 và là đông nhất trong 13 kỳ đại hội Đảng toàn quốc. Trong số đại biểu tham dự đại hội, có 191 đại biểu đương nhiên là các đồng chí ủy viên Ban chấp hành Trung ương cả chính thức và dự khuyết của khóa 12, 1.381 đại biểu chính thức được Đại hội các đảng bộ trực thuộc bầu chọn và 15 đại biểu ngoài nước được chỉ định. Với độ tuổi trung bình trên 52 tuổi, thành phần đại biểu dự đại hội lần này có cơ cấu đa dạng. Có 222 đại biểu nữ chiếm gần 14%, 175 đại biểu là người dân tộc thiểu số chiếm trên 11%. Đại biểu có trình độ thạc sĩ trở lên chiếm tới trên 67%. Trong đó có 71 đại biểu là giáo sư, phó giáo sư. Gần 100% đại biểu có trình độ cử nhân, cao cấp về lý luận chính trị. Trong hơn một tuần làm việc, đại hội sẽ thảo luận và thông qua các dự thảo văn kiện với báo cáo chính trị là văn kiện trung tâm, báo cáo tổng kết chiến lược phát triển kinh tế xã hội 10 năm 2011-2020, xây dựng chiến lược giai đoạn 2021-2030, báo cáo đánh giá kết quả thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội 5 năm 2016-2020 và phương hướng nhiệm vụ 2021-2025, báo cáo tổng kết công tác xây dựng Đảng và thi hành điều lệ Đảng nhiệm kỳ Đại hội 12, báo cáo kiểm điểm sự lãnh đạo chỉ đạo của Ban chấp hành Trung ương khóa 12 và bầu Ban chấp hành Trung ương khóa 13 nhiệm kỳ 2021-2026. Đối với nội dung phiên họp chủ bị sáng nay, chúng tôi sẽ cập nhật và thông tin tới quý vị khán giả. Đài Truyền hình Việt Nam sẽ tiếp tục cập nhật các diễn biến của đại hội trong các bản tin trong ngày. Mời quý vị đón xem.
Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng là sự kiện có ý nghĩa đặc biệt quan trọng của Đảng và của dân tộc. Bên lề đại hội, nhiều đại biểu bày tỏ niềm tin vào sự thành công của đại hội, đồng thời kỳ vọng những chủ trương, biện pháp của nhiệm kỳ mới được đại hội lần này đề ra sẽ đưa đất nước vào chặng đường phát triển mới. Tôi lần đầu tiên được tham dự Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13. Tôi rất là tự hào, xúc động và có một chút là hồi hộp để chờ đợi phiên khai mạc chính thức của đại hội diễn ra, và kỳ vọng rất là nhiều vào đại hội để làm sao đại hội lần này sẽ đại biểu sẽ thảo luận, đưa ra nhiều quyết sách quan trọng cho đất nước để phát triển đất nước chúng ta trong 20 năm tới. Với tinh thần trách nhiệm cao nhất của đại biểu, cá nhân tôi cũng sẽ nỗ lực cố gắng để tham gia đóng góp vào văn kiện đại hội cũng như là các nội dung của đại hội đề ra. Đoàn đại biểu của tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu về tham dự đại hội Đảng lần này với một cái trách nhiệm hết sức là cao. Thứ nhất đó là đại diện cho Đảng bộ, đại diện cho tất cả các tầng lớp nhân dân của tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu. Mục tiêu đó là đoàn đại biểu Bà Rịa Vũng Tàu sẽ cố gắng phấn đấu đến mức cao nhất để thể hiện những cái sự tận tâm của mình, cái trách nhiệm của mình đối với tới cái đại hội, có thể tham gia vào tất cả nghị sự, các chương trình nghị sự của đại hội, sao cho thể hiện với sự trí tuệ nhất, một cái sự tâm huyết nhất, và quan trọng nhất đó là đoàn đại biểu Bà Rịa Vũng Tàu gửi gắm đến với đại hội những cái nguyện vọng của tầng lớp nhân dân và tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, sự kỳ vọng, sự phát triển của đất nước nói chung, và trong đó có tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu nói riêng. Nhân dân có cái gửi gắm và cái kỳ vọng đại hội 13 của Đảng lần này thì sẽ tập trung vào một số nhóm vấn đề để góp phần thúc đẩy đưa đất nước chúng ta phát triển nhanh và bền vững. Cái nhóm vấn đề thứ nhất về công tác xây dựng Đảng thì nhân dân đồng tình rất là cao và tăng cái lòng tin của nhân dân đối với Đảng trong nhiệm kỳ vừa qua là đã tổ chức xử lý nghiêm các cái vụ án tham nhũng lớn. Đó thì cũng kỳ vọng nhiệm kỳ tới trong cái xây dựng Đảng về tăng cường xây dựng và chỉnh đốn Đảng thì nhân dân cũng muốn là Đảng ta có những cái chủ trương, có những biện pháp xử lý mạnh hơn nữa, quyết liệt hơn nữa để loại bỏ tham nhũng. Mà không có tham nhũng thì sẽ có cái nguồn lực lớn đầu tư cho phát triển. Chúng tôi cũng đã sẵn sàng đóng góp những cái trí tuệ, những cái kinh nghiệm ở cơ sở đối với văn kiện để giúp hoàn thiện văn kiện của Đảng được chỉnh chu và đầy đủ và hoàn chỉnh để sau này triển khai đầy đủ nghị quyết ra ngoài đảng viên và nhân dân.